Chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tắt cái âm thanh từ các số lạ mà khi các bạn nhận được cuộc gọi đến trên cái điện thoại iPhone nhé. Đầu tiên các bạn chọn vào phần cài đặt chung của máy cho mình nhé. Sau đó các bạn chọn xuống mục điện thoại cho mình, các bạn chọn mục điện thoại, các bạn vào trong mục điện thoại nhé. Trong mục điện thoại này các bạn kéo xuống phần tìm cho mình cái mục là tắt tiếng cuộc gọi không rõ. Sau đó các bạn bật lên cho mình, vậy là các bạn đã tắt được những cái tiếng cuộc gọi không rõ từ những cái số lạ không được lưu trên danh bạ của bạn. Nếu các bạn thấy hay đừng quên like và đăng ký kênh của mình nhé. Xin chào các bạn.